nhớ rong bé cho sư hư cho thơ cho thì chữ cho anh tự bé học bộ cùng mong khi trong mong rong我头我招我内到家叫查事叫 staff 贴股被多一份的这给背后挖住到内要做弄了。cho mẹ sốt là cho cái cô san trình văn chữ 我找我那路挖住。我找被真正才能做多找那这给路挖住，让的山叶子。เขาcho mẹ cho cái lũ luôn ở sang nhà già. Bây giờ cái lão ấy tuần trình, lão ấy bằng trình, thì lão ấy lúc bỏ cầu mong. Và chữ giờ tụ số số phòng cầu mong bù đồ bây giờ đó. Và chữ sĩ bê, và giờ họ bỏ cầu mong, và cầu mong đồ tí nền, nhà họ luôn địa tế nó. Thank you for giving to the Lord. Thảo cho đúng này cái ba Next Gen Ministries of the Phong District. Nếu tôi giờ lên đầu sư bỏ lầu thiên tổ bê, nhớ cho họ Philippines trong ý người bê trong ngày chi địa. I thank my God every time I remember you. In my prayer for all of you, I always pray with joy because of your partnership in the gospel from the first day until now. Thầu lúc xưa của ti cho cả là sai, bây giờ rèn cho错tụ, bây giờ thao cho错tụ, bây giờ sư phụ cho错tụ,我报道係啲khó，我背後報共夢，我到話主哋啲地怒，落到包做我路上攞，又vì này，是到這幾老爸，老公我給，到這幾我話主哋啲地怒。我知道佢哋每日幫助學報共紅毛，我話主哋啲地怒。我話主教佢哋。cú sa bao nhiêu giờ tôi want to take this nữa tôi bảo có mong cho trả sự cho step thiết cụ thọ khoản này cho chúa tụ cho cái lưu vật chữ cho cái lưu bé họ bảo có mong lòng tới cho cái này tàu xí ra mỗi nhiệt chia ba đồ bận trình lo trong đời bận trình của đồ xí ra mỗi ý phần cầu xa đồ đồ bé họ bảo có mong我找真正说来给半年才找好报告吗？我找准备做给故事过路往去了。Thank you for your faithfulness to the ministry. Bây giờ đợi cho cái sĩ do lòng đời sáng nhật chia chẳng continue nhớ rồi xong ở chia cầu chùa nó chia nhớ rồi xong ở chia cầu chùa nó bây mua ý bộ ở bên rừng đợi ý bộ cầu xa bên rừng đợi ba nhật chia đợi bây học cầu bộ cầu mong giờ mua tí rong sai nữa chị bây giờ cho lý cầu chi bên rừng và chỉ tàu ba xứ bây mua ý bộ ở bên rừng ba và giờ gì châu xa bớt bây giờ kế của tàu ba nhân nhớ tôi sống ở chia cầu chua bây tàu sĩ ba rồi liền nào cho bên trên của ban trung trang được bao nhiêu chia một đồ trâu trâu chi chia giờ bao bờ tàu nhẹ giờ ít bùa cho trâu chia chỉ bùa nâng cầu $1 thì chỉ cho trâu xin cho ở ban nâng cầu chia một đồ bé trâu chua chia giờ xả bờ tàu nhẹ giờ ít bùa gì trâu gì chia ít bùa bao trâu xả thì bao xin cho ở ba cầu chi chia một đầu cầu chua chia giờ cầu bờ tàu nhẹ giờ ít bùa xả chậu ít chia chua bùa chi chậu gì thì chua xin cho ở ba cầu chia một đầu cầu bao chia giờ cầu bê bờ tàu nhẹ giờ ít bùa chi chậu o tàu bùa cầu $1 thì chi chậu bao xin cho ở ba chi chậu $1 một đầu chua chia giờ đầu chậu gì bờ tàu nhẹ giờ bê bùa chia gì bùa gì thì xả chậu bê xin Satan cho bên trên và giờ ít bộ ở bên trên bao nhiêu đồ cầu mong như đồ dùng ở chia cầu chua đàn thọ thiên lý tàu ý lan cầu chia bao nhiêu xa thì gì cho đầu tiên. Ở trong mấy số là tên nhà cha cái mấy tàu bán tàu cho cầu mong thằng mà chỉ phòng có một trong mấy số là bây một chỗ chỗ bên trên là chỉ xa cho xa percent đặc biệt là bên trên và tàu bao nhiêu trong Great Commission như đồ dùng ở chia cầu chua và giờ tàu gì bộ đầu chia xa bộ chỉ cho $1. thọ cho rồi bây giờ anh sau này sau từ cái lúc sau tăng nó trên còn chưa mấy cú sáng của lọt cho bán cho bây giờ nhà cái sản xuất món rau thì thọ mà chỉ phòng có món cho bây giờ anh sau này sau từ bây cái chát sò đợi cho số bên trên giờ nhau cho họ thao trả sự phong đào chát sò xong ở chia cầu chua nó bây giờ tôi có tiền đồ lúc chi lì vì bây giờ mua trong sa la vậy bây giờ mua nửa chọn cho họ online để thầu lúc xưa tiền là nó chỉ mà liệt kia đồ bé nên mà liệt muốn download là sai xe này giờ bên trên và ba nhau cho họ từ我找着没得给把伢子
cái thảo văn chữ ha mấy cái chơi rượu 我找着对人家个没上到的不要不过忙，我忘记在这电脑诶，他忘记放过忙对没？我找着被人家错到，个没路忘记在这电脑，没到半夜在到着被到十，这路我忘记在后路，他忘记放过忙，不着没说了。 thọ cho ý rong gì đồ cho kêu này đồ khí đồ cụ thể bây giờ step cho đặc sản đồ công này nhà đồ nun nó để mà li xin gì nhà đồ lì lucia nhà rong chẳng chênh cho lên cho từ rong xa nó biết cụ chắc mong sẽ học được xin gì lo biết cụ tàu bù theo chẳng sự bố chẳng đợi cứ bố sáng tôi cho biết chẳng chênh bố cụ mong lùi rong xa hay ta biết chẳng chênh cho lên cho từ cụ mua biết chẳng nhà ít phần cầu tôi cho bằng chữ cụ cụ giờ sẽ phải là cụ rong xa ta biết bằng chênh nó in trở bỏ xa cho nhà cho bằng chữ cụ continue to encourage biết chẳng chênh cho lên cho từ có mẹ continue to cho nhà to chẳng nhà cứ biết mong khử tàu nó tuy là bằng chữ bút cho biết xứ biết thà là cho trả ăn cho bằng chữ rong xa ta biết chẳng chênh bỏ xa cho họ nó nhưng nó cái biết trả ăn mong sai bằng chữ tu lu nhớ cho phong đỡ đại niên trong plau của nhớ từng cái ý tưởng cái cầu gì nhà mình ban tàu nó cha bên tổ một trên đại niên trong plau cái ý tưởng cái cầu gì vang chữ tu lu nữa cũng hà lên nó vang chữ Nebuchadnezzar sau trang đỡ cứ hà giang cang nó sang mong cho cho tu đợi cho trang tốt nên ha cho sạch chỉ hà cho tốt nên cứ hà dạng lưu từ nhớ thông pleng bla tế hạt ta thọ của mẹ sốt lời nó càng nhớ rong ha nhớ càng xa lù cú thọ kha tế chu kỳ chuyển kinh cứ giờ vang chữ tu cứ mua phư kỳ lù càng gạo ô cho cú bù cho mẹ baoอย่างคือว่างชื่อโอโจเปปูเจ๋งเก่งเห็นเลยแต่ทุกี้คือว่างชื่อโอยาลูฟุกิคือลูกันเกาว่างชื่อยาตัวว่างจือคือย่อมงอีทีนิวยอร์กมงชิมอนนุกันกูโอเน่งย่อสุชาชอหูกูลูว่างลูเจกูโมอีปัวจางอย่างสีชิตังกูชีจ้อชีเธออีอย่างตั้งชีเลย但是古我印象不说，总裁看头古政府让移动个古本到我做公差个嘞，古家多年模糊，古家多上个一直做古多注意胡乱中巴比伦，过多做古哈下古让不说，到做古晒要来讲，家多年在晒地，在我认识。在晒香，还在晒怒股，查多有股，股把股让包说做不能，但是只莫领từ才到做股嘞。ต่อการđó đại niên giờ to cho股，đại niên một lô ilum bê hu o bê thế sa sa lợi lệ股từ vang chữ lum bê, nếu một tê vang chữ cứ lao hú tung chụp linh trong giải nữa. Cú ta lệ bà cú giang bao số cho nữ nông cú ha cho nữ ta bê thê sa sa bê thê sa sa có do cho tốt nên cứ在sai tê tu thai cú báo hạ ta vang chữ tu cứ lao hú tung chụp linh trong giải có nhỏ ha báo hạ ta có yên tao tao tê cứ chỉ một tốt nên báo cú giang bao số do lên nó có cha lệ ha cho cú sai lu ra tài lực dạng thảo cư của bư trâu rù của ông bao số bù ít trong đồng xa xa sở hữu lợi bla tê trong đồng đợi pin xa rù rù mong đòn đu thua tu cư nhỏ hữu bla tê nó bốn lên bù trong đồng đợi tên blong rong gao hình chỉ on dư của na giờ giàu tôn nền bla tê tôn nọ tê cha cho rằng bố lên lùn giải dòng hú căng trong đồng đợi hà nông cú lù ô dê cho sao tê kê tôn nền hà cho dạng cứ mua xa lò tôn nọ trong đồng đợi tê chỉ thảo cú ta tỏ sáng dù rằng bao số nó cú bù ít tu tỷ chứ ghé xong đu lù hà sai gì bê lên
nữ ha giòn gió ta cho lê mua tuần đông nó đủ mua chó chê ha chó blong lư của tàng ha mua tê chỉ cho cho khó lợi tê cha John Giang cứ nhỏ hú đang tròn đông của trí mông hàng lợi tê nông cứ nhỏ sau tê kê của giang tàng hà mua sợi tông sợi lao lưu khi lưu hậu bào đông cha John Giang ta cho cha của lư dù lùn đu tổ chỉ này nó ha cha nương dù tê cha John Giang ha tê xong đông nhỏ ok nữ lưu xa yếu chỉ dòng lệ tôn này lưu mong dù hàng xong ta sĩ yếu dòng lệ cha lưu cho tỷ chữ kinh trên cứ sai sốt lời hạt ta cho tôn này cứ nhỏ cho thô khó yếu chủ bao hạt ta vang chữ yếu tu cứ mua phu kỳ lưu gần gạo nữ mua phu kỳ lưu lô tê tôn này cứ ô vang giữ cảng ha nữ sáng trang lên từ ô vang giữ cảng tê tê khởi đợi lọ tàu giờ要东街哈都做了，你应长到。王子那不干那是里哈达，古上报说要莫来嘞，古刀把当路喏，个家嘞才让报说到做古，个古叫多上个帮古多注意，因之末一度才到嘞，但是个因有才到。做khó để vang chữ cứ lái hữu tung chữ bì dùng dài có nhớ nếu nó cha của từ vang chữ từ lưu hữu ăn ký hát hè biết mà lẽ một thảo mà chữ ok. Daniel chapter 4 verse 1 to 18. King Nebuchadnezzar, to all people, nations, and languages that dwell in all the earth, peace be multiplied to you. It has seemed good to me to show the signs and wonders that the Most High God has done for me. How great are his signs, how mighty his wonders. His kingdom is an everlasting kingdom, and his dominion endures from generation to generation. I, Nebuchadnezzar, was at ease in my house and prospering in my palace. I saw a dream that made me afraid. As I lay in bed, the fancies and the visions of my head alarmed me. So I made a decree that all the wise men of Babylon should be brought before me, that they might make known to me the interpretation of the dream. Then the magicians, the enchanters, the Chaldeans, and the astrologers came in, and I told them the dream, but they could not make known to me its interpretation. At last Daniel came in before me, he who was named Belteshazzar, after the name of my God, in whom is the spirit of the holy gods. And I told him the dream, saying, O Belteshazzar, chief of the magicians, because I know that the spirit of the holy gods is in you, and that no mystery is too difficult for you, tell me the visions of my dream that I saw in their interpretation. The visions of my head as I lay in bed were these. I saw and behold a tree in the midst of the earth, and its height was great. The tree grew and became strong, and its top reached to heaven, and it was visible to the end of the whole earth. Its leaves were beautiful, and its fruit abundant, and in it was food for all. The beasts of the field found shade under it, and the birds of the heavens lived in its branches, and all flesh was fed from it. I saw in the vision of my head as I lay in bed, and behold, a watcher, a holy one, came down from heaven. He proclaimed aloud and said thus, chop down the tree and lop off its branches, strip off its leaves and scatter its fruits. Let the beasts flee from under it and the birds from its branches, but leave the stump of its fruit in the earth, bound with a band of iron and bronze, amid the tender grass of the field. Let him be wet with the dew of heaven, let his portion be with the beasts in the grass of the earth. Let his mind be changed from a man's, and let a beast's mind be given to him, and let 7 periods of time pass over him. The sentence is by the decree of the watchers, the decision by the word of the holy ones, to the end that the living may know that the Most High rules the kingdom of men, and gives it to whom he will, and sets over it the lowliest of men. This I dreamed, King Nebuchadnezzar saw,
And you, O Belteshazzar, tell me the interpretation, because all the wise men of my kingdom are not able to make known to me the interpretation, but you are able, for the spirit of the holy gods is in you. Dạ biết một lời cộng sát. Vâng chỉ biết vang lên chỉ biết có chọn có giờ tụ chữ cứ mua lúc sát lấy sát rộng. Vang chữ có giờ tụ cứ bù cho biết mua tụ sát nhỏ biết thọ có chọn. Vang chữ thọ cứ biết lúc sát có răng lục khó khăn nó. Thọ có bù cho biết có biết giờ tao tao hay biết giờ nó có tu lưu. Cho môn khai môn một ô có thể lấy tiền nụ vang chữ. Biết thay là thọ nữa tu chỉ sự luôn bề cứ rộng. Amen. Luôn ra lời của cuốn bang cho biết chẳng gì nữa nó giờ lại nó. Salvation is for those who put their faith in God. Salvation is for those who put their faith in God. Tôi kết lý chỉ giờ cho cả tôi nên cứ trao sáng gì vang chữ. Thầu cứ cuốn bang ra nó khó khăn nó của cô mua tôi kết sáng hạt ta có biết sai lúc tới khám cả nó rong lên lúc tới khám Babylon. Vì là càng của ta là sáng lên đó vì cho họ lúc tới khám Babylon tàn đó nó mà giờ lúc tới khám cứ một giảm luôn nu lúc tới chơi cứ chú kế ở chủ trò là bao nhiêu cho cứ một số trang tôi dạng lên bên lúc tới chơi mình cả nó lúc tới chơi mình cả nó giờ lúc tới chơi cứ lồn chơi lồn nhỏ vì cho họ nếu giờ lúc tới chơi cứ nếu mua chú kế cứ yêu mong cỡ chú cỡ kia yêu mong cỡ đó cỡ đó lúc tới chơi cứ và mình cái lúc xí hàng đó lúc tới chơi Babylon nó nhưng giờ lúc tới chơi cứ vạn minh hay là cái cứ môn nó môn hào tôi dạng là biết lúc cái So in those days, the nation that was the strongest was actually the Babylonian. They were able to defeat the Assyrians and the Egyptians, and at that time, the nation of Israel was a small nation. And the only reason the nation of Israel was able to not be overtaken was because God was protecting them. But the moment that God has left them because they didn't listen to God and they didn't worship God, it was the moment when other nations were able to come in and overtake them. And so eventually the Babylonians were able to conquer the whole region, and they were able to overpower all the nations in that region. King Nebuchadnezzar was a king not just to his people, but he was a king to nations because they were able to conquer many other nations. So you have sai no vang giữ Nebuchadnezzar no ni chỉ vang giữ cho ni chẳng to nên sự, để sĩ ni ít tu vang giữ cho tăng cho cho to nên cứ là sĩ cả tích thời cứ ni cho tu trò mong chánh tàu. So if we are to look at it, we see that God was the one who gave the authority to King Nebuchadnezzar to be able to rule not just his nation, but to rule other nations. Là vang giữ Nebuchadnezzar nó ni tao lúc mình mỏ vang giữ nó từ giờ vì cho họ vang giữ bút cho nữ sức. Cái giờ vì lên đó vang giữ nó giờ tụ cứ mua lúc phụ kỳ chăng lệ tụ vang giữ Nebuchadnezzar. Hắn chăng lệ lũ tụ vang giữ giờ tụ cứ bút cho yêu mua mình mỏ. Cái giờ bé bù lên đó nó lúc tới thời cứ bên nhau tới thời mình cả nó lúc mình mò president nó mà nhưng giờ vang chữ bút cho nữ sư nên sao lại lúc tổ tao thì sẽ khó cái cuộc sống cho bên lúc sai nó giờ luôn đời vang chữ này bữa nay xử lý khi nên tao lúc tổ mình mò nên tao lúc bút vang chữ lúc phụ kỳ thì sẽ nên chỉ lúc giờ vang chữ hay nên chỉ lúc mỗi lúc nên tôi kiến gen cho bút vang chữ khi giờ lên đời cuộc sống cho bên lúc sai vang chữ này bữa nay xử lý luôn nên你要一度佢都不忘記我自己正經，你不忘記路福氣，但是你去摸你路上波就忘記哈，你去找山人忘記，你就不忘記路福氣是。King Nebuchadnezzar hold tremendous power. He was king to nations of nations, but he never truly became a believer. He know of God, he have seen God's power, but he never truly became a believer. Two things I want to point for us today. The all yang của sáng cho biết sai trong núi nó. Yang thứ nhất là luôn đời. Daniel trong plong cái biết Daniel chapter 4 verse 3. Yang thứ hai là luôn đời. Daniel trong plong cái câu gì. Daniel chapter 4 verse 18. Chắc cũng tự cho biết. Daniel
trong plong ngai pe nu ku hale no, how great are his signs, how mighty are his wonders. His kingdom is an everlasting kingdom, and his dominion endures from generation to generation. Ni ta vang chủ cho chu ki chen kinh no on cha nu yo hai o lo le nu lu kingdom là shi nu lu te lu khai no ya lu te khai ku yo mo nya mong i tai ti i ta thao i ta. Daniel chapter 4 verse 18 Daniel trong plong ngai ko yi that this dream I King Nebuchadnezzar saw, and you O Belteshazzar tell me the interpretation, because all the wise men of my kingdom are not able to make known to me the interpretation, but you are able, for the spirit of the holy God is in you. Ni halo ta ku ku ya vang jing Nebuchadnezzar li ku o i jan bao shuo e ka ku ya Belteshazzar là sĩ có cái hiện đại này các cho nên lục xảy ra bao số cho cũ vì cho khó cho tổ sản là sĩ cho tu trời tung je nhỏ hồ cũ lu kingdom nó bố cũ lục xảy chỉ tao cho cũ thì sĩ có nó mua chọn giúp lấy cái lão hủ là sĩ có mua văn chữ tụng giúp lấy cái lão hủ nhỏ hồ có thay là tụ cái chơi chạy của ra bao số cho cũ kia bên một sai nó verse 3 văn chữ tu lu yên King Nebuchadnezzar knows God, right? Verse 3, we know that King Nebuchadnezzar knows God. He is able to describe how great and magnificent God's power is. Là vang chữ Nebuchadnezzar niên khá đó cho lột tế hạt ta vang chữ lưu phu kỳ vang chữ mô bệnh sự bảo lấy giang vang chữ ô tao chút kỳ chạy kinh tao bảo lấy giang mà nếu có chủ yếu ít tu vang chữ cứ bé lục họ nó nè gai bé nên khá tao bé lên đó. He understood that God is the only one that does great signs and wonders. He also understood that only God's kingdom will last forever. Đã vang chữ Nebuchadnezzar nó ní yên tao ta vang chữ lu tế khởi nó yêu tế khởi kiểu yo nhỏ mong ít tai chỉ kiểu chỉ mong nó kiểu yo cờ lệ. King Nebuchadnezzar understood that Daniel was a special man. He was special not because Daniel was a morally upright man, or he was muscular, or he was just a wise man. But King Nebuchadnezzar knows and understands that Daniel was special because of the God that Daniel worshiped. He even said, for the spirit of the holy God is in you, meaning that in Daniel was the spirit, or was the Holy Spirit. So cái có gì vang chữ Nebuchadnezzar yên tao ta Daniel từ tôi nên cứ chỉnh cái nó giờ vị cho họ Daniel từ vang chữ cứ Daniel bề hơi nhớ cho hùng Daniel nó mua vang chữ bì你才能摸路本事才到vang chữ cho luôn bao số. So if that is the case, how come King Nebuchadnezzar never knew God the same way that Daniel did? Giờ bên mua sai nó biết tao luôn nung hay ta bị lấy chàng vang chữ Nebuchadnezzar nó tu bù vang chữ lu phu kỳ tu bù hạt ta vang chữ nó ô tao chu kỳ chỉnh kinh tu bù tao hạt ta nhớ chu hùng Daniel nó mua vang chữ bì lại hùng nhớ chu hùng nữ tuy vì vang chữ Nebuchadnezzar bù tao hạt ta nhớ chu hùng Daniel mua vang chữ bì nên thay lại lu thay tao vang chữ cho lu kiếm bao số do vì lấy chàng vang chữ Nebuchadnezzar thay lại chỉ lu bao vang chữ là chỉ thay lại chỉ lu mua những chú kế cá sa cho trong đời vang chữ chỉ lu jane vang chữ mà lu nung cái bé cái sáng cho bé lu sai mà giờ lên đời thầu cái lu sáng từ vang chữ Nebuchadnezzar nữ tu bù vang chữ lu phu kỳ hay nữ tu bù vang chữ để chú kỳ trình kinh là nữ chỉ tao lu jane vang chữ nữ chỉ mua nữ lu sáng bố cho vang chữ mà tôi giờ vì cho họ nữ sai hả ta nữ giỏi ít tu vang chữ ha vang chữ Nebuchadnezzar nó nữ trang phu kỳ vì cho họ nữ giỏi tu vang chữ cứ cắn non đau lúc tết trời mà nữ bù hả ta nữ giỏi ít tu vang chữ nữ cha lê lu bố ít tu mỏ cú có lô tê lu bê hở mà còn đó mà hà có lô tê lu bê hở tu mỏ đó chạy tao ta lô tê lu bê hở nữ đó mà vang chữ Nebuchadnezzar nó nữ sai hay ta nữ giỏi ít tu vang chữ nữ cha lại chỉ chú phu kỳ lu bê hở tu vang chữ cứ chỉ luôn đủ lu tê. So King Nebuchadnezzar never knew God or never came to know and trust in God because he himself looked at himself as if he was God. He
saw that he was a ruler over many nations. And because of that, he decided to build a statue of gold and ask others to worship him. So because of that, the truth is this: simply knowing God will not save you. Simply knowing God will not save you. 但个路包望主是你只有半个理智。You acknowledging that there is a creator will not save you. 但个路hata mua itu vang chủ cứ chỉ luôn đủ lúc tên nó cái chỗ lu hà lên cái lu hà lên đạo sư你有帮助到个理智。Knowing God is not enough to get you saved. The true question we have to ask ourselves is this: does God know me? That 被路包望主是诺你去帮被理智，但是路路弄个被到弄就被都看嘛，要哈达望主不包被，那是望主不包股。师傅 Oswald Chambers 你估下来喏 ，quote: "It is possible to know all about doctrines and still not know Jesus. A person's soul is in grave danger when the knowledge of doctrine surpasses Jesus, avoiding intimate touch with him," unquote. 师傅 Oswald Chambers 你哈达要被路包望主弄到电当到佢卡住望主，才到达被路包望主的被做嘅上被路路被路让你主意思，那你有一下佢总裁hình做被多年。vì cho họ giờ biết bảo vang chuyện đời biết tu kế sáng sư biết chỉ bảo vang chuyện luôn đời biết lúc sáng luôn chuyện biết chỉ mua tu kế chỉ cho rong rồi vang chữ biết chỉ mua lúc sáng cứ lúc vang chữ biết chỉ bảo tu vang chữ sư để chỉ mà biết chỉ lúc vang chữ mà giờ lên đó nhiều ít họ cứ trong trai hiện cho biết tôi nên là thế cứ biết lúc hạt ta biết bảo vang chữ để chỉ mà biết tu chỉ phụ vang chữ biết tu chỉ lúc vang chữ còn đó mà才到达小biết bắt đầu有一种人。The question really dives into the aspect of our relationship with God. Kể bên một sai lên đó mà nếu như họ lùi sai cho biết tôi kể chỉ cho rong rồi vang chữ, tôi kể chỉ cho rong rồi vang chữ nó cũng tôi cho bên lùi sai lo ý trả lời. We have to build a relationship with God where we can trust Him in our toughest time, right? Cũng cho bên lùi sai từ hạt bây giờ chỉ tao cho tôi kể chỉ cho rong rồi vang chữ, cứ thảo cứ lúc xí hỏi nhua xa từ là biết thay lên dễ vang chữ, hai cả xa tao cho vang chữ. Now there's a big difference in knowing about God and knowing God intimately. Tại nếu mà nếu ý dạng cứ trở lấy hình dạng cứ dù bao vang chữ hay dạng cứ dù lụt cho tôi kể chỉ cho rong rồi vang chữ. When you become in tune with God, you start to yearn for the things of God. You start to want the things of God. And the things of God becomes things of importance to you. Yang cứ yêu vang chữ lên, you cái lên mò xa cho. Yang cứ vang chữ sáng có nữ chữ sĩ cho hồn bát tên nó, you cái lên chơi mong ô. Là thằng đạo ya thằng cứ you cái lên mua lúc xa, cứ dùng lên vang chữ lúc xa. Hay dùng chơi tên yang cứ vang chữ chơi. King Nebuchadnezzar knows God through Daniel. It was because of Daniel and his faith in God, King Nebuchadnezzar saw the displays of signs and wonders from God. That vang chữ Nebuchadnezzar nó nhiều lúc bao vang chữ mà tôi hiểu vì cho họ Daniel cứ nhiều cho xa cho vang chữ hắn dễ vang chữ nhiều ô tao chú kỳ trình kiến cho vang chữ Nebuchadnezzar bù nhiều thái tao vang chữ Nebuchadnezzar cho răng bao số vang chữ Nebuchadnezzar thay lại bù hả ta vang chữ từ vang chữ cứ Daniel bề hỏi nó có ít từ vang chữ cứ mua bệnh sự mua phụ kiện hình. But knowing God did not bring King Nebuchadnezzar to a saving faith. He still worshipped other gods, that he even viewed himself as a God. Bây giờ bù ta đã tiếp tục kinh trình kế nó như bang chỉ tao vang chữ Nebuchadnezzar lưu bảo vang chữ này. Vang chữ bù vang chữ lưu phụ kiện. Nếu bù tiếp tục kinh trình kế, thì sẽ tiếp dạng lên đó tôi cho chỉ tao vang chữ Nebuchadnezzar lưu bảo vang chữ. Vì cho họ hú vang chữ Nebuchadnezzar lúc xa nó mà nữ bù ta hạt nữ yo vang chữ. Rồi bây giờ sáng nó bây giờ ít tôn trình cứ bảo vang chữ sư để chỉ một chữ kế chỉ cho rong chữ vang chữ
bé bộ tao giờ ít tụng dành ta nó nè being a Christian is more than just knowing God, but it is about God knowing you. For God to know you, you have to seek Him and build a relationship with Him. Là giờ bé sáng lu giờ ít tụ tôi nên cứ bảo bằng chữ, như tôi nên cứ dây bằng chữ ta, bây giờ tao chân trả bằng chữ, bây giờ tao mong chùa bằng chữ, bây giờ tao mong trả ít chút kế, chỉ cho rong chữ bằng chữ. Thảo sau cha cụ mua hà lên nó cho bé, cha cụ lục bà, cụ lúc này mình chỉ cho bé cho dây tao bù. Ta từ từ kế chỉ cho rong chữ bằng chữ nó ni ở lại chàng, hai người bí là chàng mong. Let me end up with sharing something I have learned about discipleship and growing in relationship with a God. When I was younger, I often wondered, how will I get somebody to mentor me? How do I get somebody to disciple me? And I yearned to learn and grow and know the things of God. And at first, it was hard. It doesn't seem like or it doesn't seem like people have time to mentor me or to disciple me. But later on, I realized that discipleship doesn't always have to be formal. It is not always about the time you make to meet with somebody, and it is not about appointments, and it's not about meeting to read scriptures together. But it's really about living life together. Của tao lục bù hata onde pe mo tu ke shi cho rong ju vang chu pe yo tao zai cho cái phong như là gì cho tất cái sự cho rong ju lữ tu nó nè thầu cái cú lô mà cũng yên trai lù bao vang chữ ha cũng yên trai mỗi ít tôi cứ lù cho ha cú ít tôi cứ lù cho cú lù ô vang chữ từ thu tì cũng yên trai có mỗi ít tôi cứ lù cho ha cú lù ô vang chữ từ thu tì để sĩ rong lên dùng trả chỉ bù ít tôi lên để sĩ tập ăn đời cũng mà lù tao tao hả ta chú kế cứ yêu sĩ cho rong ju lữ tu nó như chỉ luôn đời lúc sĩ hỏi cứ yêu bằng lối sinh trí thì chỉ là luôn là lúc hỏi cứ dùng ổn định ok. And when I began to look at discipleship that way, I began to make time to meet people, to be with people that I admire. I began to learn about how they view faith. I began to learn about how he viewed himself as a husband. How does he lead his family? How does he grow himself spiritually? Thầu cái lục bù lên đó lời của thà lê lù trả cho tôi nên cứ cũng sáng còn của lúc nên rong lên tụi tôi nên đã nè cho tôi nên cứ bao vàng chữ cho tôi nên cứ ô tao lúc nên hiểu tao lúc nên rong nó kể của cha lùn trái ha của cha lù sai lòn kể của cha lù cẩn đã lo chú kể cứ bố lù bề hỏi vang chữ chú kể cứ bố lù bao vang chữ chú kể cứ bố lù lôn đã vang chữ chú kể cứ bố lù ít tôi coi giờ cho bố tôi có bù chú kể cứ bố lù tu bố tên mình nhỏ thế dạng này nói như mà lại bù ha như mà lại sai như mà lại tao đã do cú sáng có cú tao ha cú sáng có cú lù lôn đã vang chữ nói cú lù sai lù lôn này giờ lù hiểu tao lôn này rồi lên đại cú dùng ô lấy chàng cú sai lấy tao lôn này rồi lên đại như mà lại lù bù lên đại cái thằng đó như mà lại luôn rồi luôn thẳng ra có thứ kế luôn luôn đã vang chữ nó giờ có ô lấy chàng các lại luôn luôn giờ có ô lấy chàng các lại ô tao ít tuổi hồi giờ cứ rong cho có tổ bù là chỉ có ô lấy chàng các lại ô tao ít tuổi lên chỉ cứ rong cho có chả mi mình nhỏ chỉ mà lại luôn cho cởi lên đại thứ kế cứ you disciple and you luôn sinh trí and you luôn cởi vang chữ thứ luôn cái anh đã mà nghe giờ ít thứ kế cứ cho luôn vang chữ ít thứ tỷ ha để xí họ cứ lưu cứ đã cứ bù cho đã cứ lưu nên cứ lưu bao vang chữ ha cứ lưu luôn đã vang chữ nào mà nhưng giờ họ cứ yêu cái này sai rồi yêu cái này hiểu ha cần đầu lo cái yêu mà lấy mong nông lo ta giờ lấy chàng các cái lưu ha giờ lấy chàng các cái ô tô lên nó giờ lấy chàng các cái ô tô lên đại thằng đại cái lưu mà lấy lưu khai yêu mà lấy lưu băng yêu cái yêu mà lấy lưu cái này chỉ formal lên này chỉ ít họ cứ dùng lên yêu này cho lưu ta có khá cũ cũ mà lấy cần đã có như chỉ là ít khó formal lên đó lên như cái giờ ít khó cái là sai luôn ổn định cái là hiểu như cái là cần là gì. Then when we figure that out, it translates to our relationship with God. Cái thọ cái biết sai lên đó chú kế cứ si trâu rong rồi lụt tu ha chú kế cứ phong yêu cho trong lần lụt tu nhưng rong lên chú kế cứ cho luôn đã luôn trong đã vang chữ ha. We will never know God unless we want to be with God, and we will never learn and grow if we never seek and follow God.
tại giờ bé chơi vang chữ ha bé sáng mua vang chữ nhớ chủ bé luôn nên thì bé yêu được tao mong chơi trả vang chữ bé yêu được tao mong chảo vang chữ bé thà lại lú lú ha bé thà lại yo chảo tao vang chữ căng bé yêu bù tao là vang chữ nó nhiều từ cái khu bé để xí giờ bé chỉ càng lú giải vang chữ ha bé chỉ càng lú lên yo vang chữ bé yo chỉ tao vang chữ nhớ chủ bé luôn nên like God took the initiative to invite us into his family. But it is up to us to accept the invitation and join his family. That ye vang chữ ye to ku lu hu pe om de shi ya pe chi lu zai yo vang chữ ke pe yin chi bao vang chữ. Tôi yang le vang chữ na bu na si li lu ning. Nữ yin bu vang chữ lu fu ki. Nữ yin bu vang chữ o zu ki chen gen. Nữ yin bu ta ha dan dan ni yin no nyo chun da nữ mo vang ju pli lai hu. Nữ cha le lu cai tao vang chữ cho lu bao số. Thế sĩ giờ do nữ bù tết chú kinh trình kinh nữ bù vang chữ lúc phước kiến lúc mở chẳng là nữ chỉ càng lu dài yếu vang chữ ô nữ tu chạy sinh nữ chỉ càng dài vang chữ lu ô nữ tu vang chữ vì cho khó vang chữ này bù cái nào xử lý chạy sai hả ta nữ do vang chữ lúc khi họ cứ biết chạy sai ta biết chạy môn nung cái cha vang chữ là chỉ biết môn biết sai lúc rồi lại vang chữ cái nung đó do nung cứ biết chỗ bao vang chữ sư để sĩ biết chỉ tao cho chú kế phong nguyên vang chữ biết chỉ tao bao vang chữ luôn đó lúc sáng luôn chữ biết chú kế tao vang chữ giờ chú kế cứ biết bao vang chữ đó biết lúc chú kế sáng chú kế lang được chữ gì sư để sĩ biết chỉ tao bao vang chữ luôn đó biết lúc sáng luôn chữ giờ biết thầu cứ biết chỉ tao một khó connection cứ biết lúc vang chữ luôn đó biết lúc lang được chữ gì ha lúc vang chữ đó lúc sáng luôn chữ nên là còn đợi lúc sáng cái còn đợi chỉ tao chỉ做nó lúc sáng đợi shop bị bắt tao bao vang chữ ta也估操作被讲真从来做到搞被路春茶vang chữ luôn đợi被路让你注意ha被路路 vang chữ luôn đợi被路sáng luôn chữ còn nói giờ ít học cái chân kinh cho被simply knowing God does not lead you to salvation, but it is the relationship that you have with God. It is the trust that you have in God that will bring you to salvation. And so I encourage us to seek God, to build our relationship with God, so that we all will receive salvation. Bây giờ Jane cho nên tôi bé cộng sát. Vang chữ bé vang lên gì bé ô có chào. Cái từ vang chữ cứu hu bé lục bao có. Vang chữ thọ có bé ô lúc xa mùa lúc xa kinh trời có lúc xa kinh sáng yếu có. Lúc lên bé tê cái châu cái thủ. Lúc tê yếu có ô bé thủ kiểu sinh. Vang chữ thọ có bố cho bé kiểu Jane cho nên tôi lục bao có ha lục Jane có. Vang chữ bé cô nhỏ chữ lúc xí hỏi tặng xí nó cứ như vậy lúc xí cứ nhô cơ lúc xí hỏi cứ bé bụng ta chút cái phê cái cả phổ vang lúc có dù để xí cho gia linh đạo là vang chữ bé bụng ta có yếu từ vang chữ cứ càng luôn lúc té nó cái yếu từ vang chữ cứ càng cho dạng cho chẳng bé thọ có thì có luôn cho mồ lúc sai bé luôn chút cái cứ phong trào chút cái cứ chỉ cho chút cái cứ justice cứ lo chỉ tao giải vang chữ thọ có lục bụ ha thọ có lục ble cho nên cho từ lúc xa thọ có lục cho bé có bé lục nhỏ dễ còn là có vang chữ bé thằng này thọ từ tu chỉ số nung bé cứ rong amen.